Hiền ơi, Hiền ơi. Bà này đi đâu rồi nhỉ? Đóng cửa. Hiền ơi. Đóng cửa. Bà này đi vắng không ở nhà. Không biết hai mẹ con này nhà không nhỉ, mình lâu lắm không về thăm. Về thăm xem nhà không. Ô nhỉ, hai mẹ con này không đi đâu rồi nhỉ? Không biết hai mẹ con này đi đâu rồi nhỉ? Em mở cửa vào xem nào. Không biết hai mẹ con đâu rồi. Anh ơi, hai mẹ con đâu rồi nhỉ? Trong vắng này. Anh ơi, hai mẹ con này đi đâu rồi nhỉ? Hai mẹ con này đi đâu rồi nhỉ anh ơi? Và đồ đạc vứt ra ngoài hết, cả màn vứt ra ngoài hết đây, đâu rồi nhỉ? Đâu? Ôi. Thế anh à. Ô, cả đồ đạc vứt ra ngoài hết rồi. Không được gì. Thế đâu được nhỉ? Bây giờ đường nào đây? Dạ, nhỉ, hai mẹ con không biết đi đâu rồi. Có chuyện gì đây? Đồ đạc chả thấy đâu rồi. Lúc rồi ở đây không thể thấy con
đồ đạc cho con bé chả thấy đâu. Ai thì cái lều đấy nhỉ? Xem ai ở đấy nhỉ? Thì hai mẹ con kia giống như sao của mình chứ nhỉ? Ồ kìa con. Ông đi đâu đây? Ồ, hai mẹ con à, sao lại ở đây? Vâng. Ồ, vâng. Tôi tìm hai mẹ con lâu lắm rồi mà sao hai mẹ con ở lại ở đây? Vâng, bà kia đuổi không cho hai mẹ con ở kia, xong là đi ra đây ở đây rồi. Ồ, thế rồi. Sao hai mẹ con làm sao lại ra đây ở? Vâng, hôm qua bà kia, bà Yến ấy đuổi đi không cho ở, bảo là đất của bà, đuổi đi không có chỗ ở, về đây làm ở này, ở tạm. Ồ, nhỉ, vất vả quá nhỉ. Vâng. Thế sao lại đuổi hai mẹ con ra đây mà ở? Bà bảo là đất của bà, xong là bà đuổi đi. Ồ, khổ nhỉ. Hơi lâu lắm mà tìm hai mẹ con cô không thấy, từ trong kia ra tìm không thấy, giờ thế đấy rồi. Vâng. Không gặp được cái cún với cô này, tôi mua được cái gói sữa rồi cho cún. Vâng, con đi xin ông này. À, khoanh tay à? À, khoanh tay. À ông. À, đấy. Rồi, ngon nhỉ. Đấy, phải giỏi thế, ông mới cho. Con làm sao ông không cho nữa đâu. Cảm ơn ông nhiều nhé. Vâng. Nào cũng mua đồ cho hai mẹ con. Nhưng chả sao cả. Thế hai mẹ con khỏe này. Tôi tìm người giúp đỡ cho cô nhé. Không cần đâu chú ạ. Hai mẹ con ở đây tạm xem xem chỗ nào có chỗ làm nhà hai mẹ con chắc lo được. Đấy là khổ lắm đấy. Vâng, cũng khổ, cố gắng xem nào. Cô ở chỗ này không được, trời lạnh này là ở này không được. Làm sao mà bảo chính quyền nó làm cho cái nhà ở chứ. Vâng, chính quyền họ nhiều lắm rồi chú ạ. Cô này tôi xin phép tôi về nhé. Vâng, chào chú nhé, bye bye ông. Bye. Vâng, rồi. Con xin nhé. Rồi. Ông tốt bụng nhé.
Ông mua chỉ cho con nha. Bye bye. Hai mẹ con thích nhỉ. Làm sao giúp được, tôi sẽ tìm công an để giúp thôi. Giờ tìm công an đâu được nhỉ. Tìm công an đã. Này, anh giúp em với. Thế à? Chuyện là họ bác ra hai mẹ con ở trong kia, giống liều kìa. Giờ không có nhà ở đâu. Hai mẹ con ở trong này, ở trong cái liều này không có nhà ở đâu. Hôm nọ tôi vào có thấy đâu, tìm có thấy người đâu. Bây giờ hai mẹ con ở trong này đấy. Ở chỗ nào nhỉ? Ở bên trong này, qua đường này vào. Nó không có nhà ở, nó ở trong cái liều kìa. Cô giúp em với. Hai mẹ con Phương Anh ấy, đúng không? Đúng rồi, hai mẹ con Phương Anh đấy ở trong đấy. Không có nhà ở đâu trong cái liều ấy. Nó vào tìm trong lều không thấy đâu, chả biết đi đâu. Bây giờ chắc ở trong đấy, nhưng không có chỗ ở đâu. Liều đấy. Thế anh đưa tôi đi xem nào. Hôm nọ tôi vào lều vào trong nhà tìm không thấy đâu. Anh lên xe đây. Vâng. Vâng, hai mẹ con ở đây. Tìm nọ rồi không thấy. Đi đi vâng. Đi xuống xem. Rồi á. Khoai chín rồi á. Mềm chưa? Hai mẹ con ở dưới đây. Thế hai mẹ cháu ra đây à? Vâng, ra đây rồi. Họ vào trong nhà tìm không thấy. Vâng, bà kia đuổi đi rồi chú ạ. Vâng. Thế sao hai mẹ con lại ra đây? Vâng, đấy hôm nọ chị cũng đi tìm gặp chú, báo chị bà Yến kia đuổi không cho ở, xong không thấy chú vào, xong bà đi vào, bà đuổi ra không cho ở, rồi thế ra đây ở đây. Tạm. Nó em vào nhà có vào nhà trong đi tìm có thấy đâu, có thấy ai đâu. Thế bà đuổi ra đây ở rồi thì được 1-2 ngày rồi. Báo cáo em đấy, nhưng mà em bận công việc quá. Sao em vào tìm không thấy người đâu, không thấy hai bác cháu đâu. Em đi tìm bà Yến cũng không gặp, bà Yến cũng không thấy đóng cửa. Đi chiều hôm đấy bà đi đuổi ra không cho ở rồi, bà đuổi đốt nhà xong rồi đuổi đi rồi. Không cho ở.
Mẹ con quyết định không vào trong ở nữa rồi. Không, bà ta không cho ở đâu chú ạ. À. Bà ta đuổi đi rồi cũng không làm khó cho người ta nên người ta không cho ở thì thôi mình đi tìm xem chỗ khác có chỗ nào làm được cái nhà ở cũng được. À. Thế là không có gì là chú công an này chú giúp chị nhé. À vâng. Vâng, Cảm ơn chú nhé. Vâng, tôi về đây. Đi về nhá. Vâng. Bye ông. Vâng. Bye ông. Ta xem khoai của con chín chưa này. Bà này quá đáng nhỉ. Nhà làm bao nhiêu, mất bao nhiêu thời gian, bao nhiêu công. Đuổi đi. Thôi thế chị dọn đồ đi. Tôi đưa đi vào ra ngoài kia Vâng. để ở tạm, không cái nhà hoang để ở tạm. Thế lại làm phiền chú rồi nhỉ. Con đứng này. Làm phiền chú nhiều quá nhỉ. Em đi tìm chị từ hôm qua đến này không thấy đâu. Vâng. Mai gặp cái ông đấy, ông bảo là trong này mấy cái này treo cái tiền ở đâu, cái túi kia em là để em để đằng trước. Đấy con đi theo Nào. ông đi. Đi. Nào. Theo ông đi nào. Alo. Mai có ông về đón đấy nhỉ, không biết đi đâu ở đâu được nhỉ. Xe đi xe máy nhá.
qua cháu hỏi bà đấy, cái bà có cái lều cái nhà ở bên này chưa chưa có người ở, bà bảo không có người ở ấy. Cho hai mẹ con này ở tạm một Thế à? hôm. Thì ở tạm mấy hôm thì được. Vâng. Con đây à? Vâng. Hai con. Ê, ở đâu vậy? Không có nhà ở. Chào bà. Con đuổi Dưới cũng kia. chợ rồi. À. Thế bà cho một cái lều kia. Vâng. Cảm ơn bà nhá. Thì cháu vào nhà đã, vào nhà uống nước. Vâng. Đâu đây, đúng rồi. Đây. Nhắc được rồi nhá. Nhà con thế ạ. Nước. Từ đã, từ bà rót đã. Không nghỉ của bà không? Đây, uống nước thuốc đây. Xin bà. Xin bà hả? Họ à? Đây, thuốc mắt, gan mắt, rượu đây. Vâng. Con làm Mời bà uống nước. Đây, uống nước đây. Hai mẹ con là ở dưới kia. Nhưng mà cái bà ở ngoài kia bà không cho ở. Ai, bà cháu làm sao không có nhà ở? Cháu có nhà ở trong kia bà, chẳng qua là bà kia bảo là đất của bà không cho ở, bắt dỡ nhà đi chỗ khác ở, xong là cháu chưa dỡ được, chưa có chỗ ở. Cháu đi mai chính quyền nó bảo là ở trong này nhà bà có một cái nhà không ai ở đến, thế cháu mượn ở tạm mấy hôm, nên cháu làm xong nhà cháu lại ra nhà bà. Vâng, thế có cái lều ở đấy, bà không ở đến đâu. Cho hai bà cháu ở tạm mấy hôm. Bố cho hai ba mẹ con xin ở tạm mấy hôm. Hai cháu làm đây là cái nhà, chuyển cái nhà kia về làm ở trên cái chỗ đất cháu cho ít ở đấy làm. Ra không giải ạ. Này bà có cái nhà không ở đến thì cháu mượn tạm mấy hôm, không là không biết hai bác cháu ở đâu được, đi lang thang một mình được, con bé nó lạnh lắm. Rồi cháu tiền bà đưa cháu đi sang. Thế bà đưa cháu đi xem nhà. Cho bà, cái nhà của bà ở đây. Ôi, nhà của bà ơi. Bà trồng cả quế ở đây. Con đi vào rừng à? Ruột của bà đây. Mà chắc cả gà đây. Vâng. Tôi cho bà đấy. Ê, ở nhà luôn.
Con cho ở thế này bà có cả điện vào nhỉ? Vâng, Điện qua lắm. có cả điện đấy. có điện sáng rồi. Giường họ hết rồi. Mai cháu bắt sửa. Này, hai mẹ con, hai bà là cháu phát triển giường ở nhá. Đây là hết đây. Con mình bắt sửa nhé. Cái này sửa điện lại đâu còn làm được. Cháu ở đây nhá, bà đi về nhá. Cảm bà nhá. Bye bye bà. Bye yêu. Gần bà mai mình đi nhà bà chơi nhỉ. Mai con đi nhà bà chơi nhá. Bà về rồi. Nhà bà ở đây mai mình đi bà chơi nhá. Bà tôi ngủ quá nhỉ. Nhà bạn ngay đây này. Bà ở đây thôi. Hai bà có nhà cho mình ở đâu nhỉ? Không có chỗ ở đâu. Bà quay nó đợi cái này đó nhá. Cứ quay đây, xe cái đường này. Con bị gới rồi sao? Con đi ra ngoài đi bụi. Vâng. Mai vào. Vâng. Mai Cảm nhá. ơn chú nhé. Vâng, đây là mai. Bye bye. Con không bài à? Thế là con ở đây nhá. Hai là vào.
Nghề nhá con. Bà con vào vừa để đẹp thế nhỉ con nhỉ? Con gà trắng nhỉ? Đẹp thế. Gà của bà đẹp thế. Đấy nó nở nhỉ? Tạm thế đó nhỉ. Mình dọn dần. Đây. Gạo đi. Đây. Để cho nó. Có nước nhỉ. Bà có cả nước ở đây nhé. Bà nấu xuống ao. Bà nấu xuống ao của bà. Con dao phải phát thế này cho nó chạy nhé. Mệt quá, ngồi một tí đã, đau chân quá. Nghỉ ngơi một tí. Mệt quá. Mệt ạ.
chỗ ở rồi. Có chỗ ở rồi. Hai thôi à. Chỗ ở rồi, ba cho chú em ở rồi. Chân quá. Chân quá. Đau. Này, đó rồi. Đau rồi. Thương rồi. Đau. Đau. Chưa? Đừng. Đau ấy nha. Đau ấy. Vì không có nhà ở, họ bỏ nhà phí ở đây nha. Nha. Và thi hiện cả bóng ở đây cho mình ngượng nhé.